Kiều bán mình chuộc cha. Tần Ngần dạo gót lầu trang, một đoàn mừng thọ ngoại hương mới về. Hàn huyên chưa kịp giải về, xa nhà bỗng thấy bốn bề xôn xao. Người nách thước, kẻ tay đau, đầu trâu mặt ngựa ào ào như sôi. Già giang một lão một trai, một giây vô lại, một hai thâm tình. Đầy nhà vang tiếng ruồi xanh, rụng rời khung dệt tan tành gói mây. Đồ tế nhuyễn của riêng Tây, sạch sành xanh vét cho đầy túi tham. Điều đâu bay buộc ai làm, này ai gian dậm giật giàm bỗng dưng. Hỏi ra sau mới biết rằng, phải tên xưng xuất là thằng bán tơ. Một nhà hoảng hốt ngẩn ngơ, tiếng quan dậy đất ám ngờ lòa mây. Hạ từ văn lại suốt ngày, điếc tai lân tuốt phủ tay tồi tàn. Rường cao rút ngược dây quan, dẫu là đá cũng nát gan lọ người. Mặt trông đau đớn rụng rời, quan này còn một kêu trời nhưng xa. Một ngày lạ thối xa nha, làm cho khóc hại chẳng qua vì tiền. Sao cho cốt nhục vẹn tuyền, trong khi ngộ biến tòng quyền biết sao. Duyên hội ngộ đức cù lao, bên tình bên hiếu bên nào nặng hơn. Để lời thể hải minh sơn, làm con trước phải đền ơn sinh thành. Quyết tình nàng mới hạ tình, dễ cho đệ thiếp bán mình chuộc cha. Họ chung có kẻ lại già, cũng trong nha dịch lại là Từ Tâm. Thấy nàng hiếu trọng tình thâm, vì nàng nghĩ cũng thương thầm xót vay. Tính bài lót đó luồn đây, có 300 lạng, việc này mới xuôi. Hãy về tạm phó giam ngoài, dặn nàng quy liệu trong đôi ba ngày. Thương tình con trẻ thơ ngây, gặp cơn vạ gió tai bay bất kỳ. Đau lòng tử biệt sinh ly, thân còn chẳng tiếc, tiếc gì đến duyên. Hạt mưa xá nghĩ phận hèn, liều đem tất cỏ quyết đền ba xuân. Sự lòng ngỏ với băng nhân, tinh sương đồn đại xa gần xôn xao. Gần miền có một mụ nào, đưa người viễn khách tìm vào vấn danh. Hỏi tên rằng Mã Giám Sinh, hỏi quê rằng huyện Lâm Thanh cũng gần. Quá niên trạc ngoại tứ tuần, mày râu nhẵn nhụi áo quần bảnh bao. Trước thầy sau tớ lao sao, nhà băng đưa mối rước vào lầu trang. Ghế trên ngồi toát sổ sàng, buồn trong mối đã dục nàng kiếp ra. Nỗi mình thêm tức nỗi nhà, thềm hoa một bước lệ hoa mấy hàng. Ngại ngùng giận gió e sương, nhìn hoa bóng thẹn trong gương mặt dày. Mối càng vén tóc bắt tay, nét buồn như cúc điệu gầy như mai. Đáng đo cân sắc cân tài, ép cung cầm nguyệt thử bài quạt thơ. Mặn nồng một vé một ưa, bằng lòng khách mới tùy cơ giặt dìu. Rằng mua ngọc đến Lam Kiều, xính nghi xin dạy bao nhiêu cho tường. Mối rằng đáng giá nghìn vàng, gấp nhà nhờ lượng người thương dám này. Cò kè bớt một thêm hai, giờ lâu ngã giá vàng ngoài 400. Một lời thuyền đã êm dầm, hãy đưa canh thiếp trước cầm làm ghi. Định ngày nạp thái vô quy, tiền lương đã sẵn, việc gì chẳng xong. Một lời cậy với chung công, khất từ tạm lĩnh vương ông về nhà. Thương tình con trẻ cha già, nhìn nàng ông những máu sa ruột dầu. Nuôi con những ước về sau, trao tơ phải lứa gieo cầu đáng nơi. Trời làm chi cực bấy trời, này ai vu thác cho người hợp tan. Búa rìu bao quản thân tàn, nở đầy đọa trẻ càng quan khóc già. Một lần sau trước cũng là, thôi thì mặt khuất chẳng thà lòng đau. Theo lời càng chảy dòng châu, liều mình ông rắp gieo đầu tường vôi. Vội vàng kẻ giữ người coi, nhỏ to nàng lại tìm lời khuyên can. Vẽ chi một mảnh hồng nhan, tóc tơ chưa chút đền ơn sinh thành.
Dân Thư đã thẹn nàng quanh, lại thua Ả Lý bán mình hay sao? Cội xuân tuổi hạ càng cao, một cây gánh vác biết bao nhiêu cành. Lòng tơ dù chẳng dứt tình, gió mưa âu hẳn tan tành nước non. Thà rằng liều một thân con, hoa dù rã cánh, lá còn xanh cây. Phận sao đành vậy cũng vậy, cầm như chẳng đậu những ngày còn xanh. Cũng đừng tính quẩn lo quanh, tan nhà là một, thiệt mình là hai. Phải lời ông cũng êm tai, nhìn nhau giọt vắng, giọt dài ngổn ngang. Mái ngoài họ Mã vừa sang, tờ hoa đã ký cân vàng mới trao. Trăng già độc địa làm sao, cầm dây chẳng lựa buộc vào tự nhiên. Trong tay đã sẵn đồng tiền, dầu lòng đổi trắng thay đen khó gì. Họ chung ra sức giúp vì, lễ tâm đã đặt tụng kỳ cũng xong. Việc nhà đã tạm thông dong, tinh kỳ dục giả đã mong độ về. Một mình nàng ngọn đèn khuya, áo dầm giọt lệ, tóc xe mối sầu. Phận dầu dầu vậy cũng dầu, xót lòng đeo đẳng bấy lâu một lời. Công trình kể biết mấy mươi, vì ta khăn khít cho người dở dang. Thì hoa chưa ráo chén vàng, lỗi thề thôi đã phụ phàng với hoa. Trời liêu non nước bao xa, nghĩ đâu rẻ cửa chia nhà tự tôi. Biết bao duyên nợ thề bồi, kiếp này thôi thế thì thôi còn gì. Tái sinh chưa dứt hương thề, làm thân trâu ngựa đền nghì trúc mai. Nợ tình chưa trả cho ai, khối tình mang xuống tuyền đài chưa tan. Nỗi riêng riêng những bàng hoàng, dầu trong trắng đĩa lệ tràn thấm khăn. Thúy Vân chợt tỉnh giấc xuân, dưới đèn ghé đến ân cần hỏi han. Cơ trời dâu bể đa đoan, một nhà để chị riêng quan một mình. Cớ chi ngồi nhẫn tàn canh, nỗi riêng còn mắc mối tình chi đây. Rằng lòng đương thổn thức đầy, tơ duyên còn vướng mối này chưa xong. Hở môi ra cũng thẹn thùng, để lòng thì phụ tấm lòng với ai. Cậy em có chịu lời, ngồi lên cho chị lại rồi sẽ thưa. Giữa đường đứt gánh tương tư, kêu loan chấp mối tơ thừa mặt em. Kể từ khi gặp chàng Kim, khi ngày quạt ước, khi đêm chén thề. Sự đau sóng gió bất kỳ, hiếu tình khôn lẽ hai bề vẹn hai. Ngày xuân em hãy còn dài, xót tình máu mủ thay lời nước non. Chị dù thịt nát xương mòn, ngậm cười chín suối hãy còn thơm lây. Chiếc thoa với bức tờ mây, duyên này thì giữ, vật này của chung. Dù em nên vợ nên chồng, xót người bạc mệnh, ắt lòng chẳng quên. Mất người còn chút của tinh, phím đàn với mảnh hương nguyền ngày xưa. Mai sau dầu có bao giờ, đốt lò hương ấy so tơ phím này. Trông ra ngọn cỏ lá cây, thấy hiu hiu gió, thì hai chị về. Hồn còn mang nặng lời thề, nát thân bộ liễu đền nghì trúc mai. Dạ đài cách mặt khuất lời, rẫy xin chén nước cho người thác oan. Bây giờ trăm gãy bình tan, kể làm sao xiết muôn vàng ái ân. Trăm nghìn gửi lại tình quân, tơ duyên ngắn ngủi có ngần ấy thôi. Phận sao phận bạc như vôi, đã đành nước chảy hoa trôi lỡ làng. Ôi Kim Lan, hỡi Kim Lan, thôi thôi tiếp đã phụ chàng từ đây. Cạn lời hồn ngất máu say,
một hơi lặng ngắt đôi tay giá đồng. Xuân Huyên chợt tỉnh giấc nồng, một nhà tấp nập kẻ trong người ngoài. Kẻ than người thuốc bời bời, mới dặn cơn vựng chưa phai giọt hồng. Hỏi sao ra sự lạ lùng, Kiều càng nức nở mở không ra lời. Nỗi nàng vân mới rỉ tai, chiếc thoa này với tờ bồi ở đây. Này cha làm lỗi duyên mày, thôi thì nỗi ấy sau này đã êm. Vì ai rụng cải rơi kim, để con bèo nổi mây chìm vì ai. Lời con dặn lại một hai, dẫu mọn bia đá, dám sai tất vàng. Lạy thôi nàng lại thưa chiền, nhờ cha trả được nghĩa chàng cho xuôi. Xá chi thân phận tôi đòi, dẫu rằng sương trắng quê người Quảng Đông. Xiết bao kể nỗi thảm sầu, khắc canh đã dục nam lâu mấy hồi. Kiều Hoa đâu đã đến ngoài, Quảng Huyền đâu đã dục người sinh ly. Đau lòng kẻ ở người đi, lệ rơi thấm đá, tơ chia rũ tầm. Trời hôm mây kéo tối sầm, rầu rầu ngọn cỏ đầm đầm cành sương. Rước nàng về đến trú phường, bốn bề xuân khóa một nàng ở trong. Ngập ngừng thẹn lục e hồng, nghĩ lòng lại xót xa lòng đòi phen. Phẩm tiên rơi đến tay hèn, hoài công nắng giữ mưa dình với ai. Biết thân đến bước lạc loài, nhị đào thà bé cho người tình chung. Vì ai ngăn đón gió đông, thiệt lòng khi ở, đau lòng khi đi. Trùng phùng dầu hòa có khi, thân này thôi có còn gì mà mong. Đã sinh ra số long đông, còn mang lấy kiếp má hồng được sao? Trên yên sẵn có con dao, dấu cầm nàng đã gói vào chéo khăn. Phòng khi nước đã đến chân, dao này thì liệu với thân sau này. Đêm thu một khắc một chày, bâng khuâng như tỉnh, như say một mình.